Bạn sẽ làm gì nếu chỉ vì một câu nói thật, bạn bị tước đi mọi vinh hoa phú quý và bị ném ra một hòn đảo hoang với hai bàn tay trắng? Không có nước ngọt, không có bóng cây, chỉ có những vách đá nhọn hoắt và tiếng sóng biển gầm gào như muốn nuốt chửng bạn mỗi đêm. Đó không phải là một câu chuyện viễn tưởng. Đó là bản án tử hình từ từ mà một con người bằng xương bằng thịt từng phải nhận lấy. Câu chuyện bắt đầu tại kinh đô Phong Châu, lộng lẫy, vào đời Hùng Vương thứ 17. Giữa hàng trăm quan lại su nịnh trong triều đình, vua Hùng có một người con nuôi vô cùng đặc biệt tên là Mai An Tiêm. Chàng không mang dòng máu hoàng tộc, cũng chẳng phải người bản xứ, mà là một tù binh được mang về từ một phương xa lạ sau một cuộc chiến, nhưng không giống như những kẻ bị bắt khác. Mai An Tiêm mang trong mình một trí tuệ phi thường, sự tháo vát hiếm có, và một bản tính bộc trực, ngay thẳng. Chàng nhanh chóng được vua Hùng chú ý, tin yêu và cất nhắc lên những vị trí quan trọng. Vua ban cho chàng vợ đẹp, nhà cao cửa rộng, bổng lộc đếm không xuể. Người ngoài nhìn vào, ai cũng thèm khát cái vị trí ấy. Các quan đại thần ngày đêm xun xoe, mang ngọc ngà châu báu đến phủ của chàng để lấy lòng, mong được dựa hơi ân sủng của bậc quân vương. Nhưng đây là điều ít ai biết. An Tiêm chưa bao giờ trân trọng những món đồ biếu xén đó. Chàng xuất thân từ gian khó nên luôn tin rằng chỉ có sức lao động mồ hôi nước mắt mới tạo ra giá trị thật sự. Những món quà xa hoa kia với chàng chẳng khác nào những gông cùm, trói buộc. Và rồi biến cố ập đến trong một đêm tiệc lớn nơi cung đình. Đêm đó hàng trăm ngọn nến sáng rực. Các quan lại tranh nhau chúc tụng ca ngợi sự vĩ đại và hào phóng của vua Hùng. Họ thi nhau dâng lên những món quà quý giá nhất, những lời tâng bốc hoa mỹ nhất. Giữa không khí ồn ào và nịnh bợ ấy, Mai An Tiêm lại tỏ ra vô cùng bình thản. Chàng chỉ nhấp một ngụm rượu, nhìn đống châu báu trước mặt rồi điềm nhiên thốt lên một câu nói với người bên cạnh. Của biếu là của lo, của cho là của nợ. Chỉ có thứ do chính đôi tay mình làm ra mới thật sự là của mình. Thật không may, giữa một triều đình đầy rẫy kẻ tiểu nhân ganh ghét, câu nói ấy không thể lọt qua tai những kẻ muốn hạ bệ chàng. Một vị quan lớn lập tức chạy đến tâu lại lời nói ấy với vua Hùng, đâm đặt thêm rằng An Tiêm kiêu ngạo, dám khinh mạn bổng lộc của triều đình, vong ân bội nghĩa, coi thường ân sủng của bậc cha nuôi. Sân rồng bỗng chốc im bặt, lửa giận bốc lên ngùn ngụt trong ánh mắt nhà vua. Lời nói thẳng thì luôn chói tai, nhất là khi nó chạm đến sĩ diện của bậc đế vương. Lệnh trừng phạt lập tức được ban ra, không có một phiên tòa nào, không có cơ hội giải thích. Tịch thu toàn bộ tài sản, tước bỏ mọi chức vụ. Đẩy An Tiêm cùng vợ và đứa con nhỏ ra hòn đảo xa xôi nhất, khắc nghiệt nhất ở phương Nam, hòn đảo Hoang Nga Sơn. Cấm quan binh không cho chàng mang theo bất cứ thứ gì ngoài vài mảnh vải che thân và một thanh gươm cùn rỉ sét, để xem đôi tay của kẻ kiêu ngạo ấy sẽ làm ra được thứ gì giữa trùng khơi, hay sẽ phải bỏ xác làm mồi cho cá. Vua Hùng buông lời lạnh lẽo trước khi con thuyền chở gia đình An Tiêm nhổn neo rời khỏi đất liền. Lòng kiêu hãnh đôi khi có cái giá quá đắt. Và nếu bạn là người thích nghe những câu chuyện về sự trả giá và sức mạnh ý chí của con người, kênh Làng Cổ Tích vẫn thường xuyên mang đến những góc nhìn mới mẻ mỗi tuần. Nhấn đăng ký để đi cùng kênh nhé. Còn bây giờ, thử hỏi chính mình xem, nếu đứng trước lựa chọn giữa việc cúi đầu nhận bổng lộc trong sự luồn cúi và việc nói ra sự thật để rồi tay trắng đối diện với cái chết, bạn sẽ chọn con đường nào? Trở lại với con thuyền lênh đênh trên biển cả hung dữ. Khi quan binh thả gia đình chàng xuống bãi cát hoang vắng của đảo Nga Sơn và quay mũi thuyền rời đi, điều động lại chỉ là sự im lặng đáng sợ. Không một bóng người, không một tiếng chim hót. Chỉ có những dải cát trắng xóa nóng rẫy dưới mặt trời giữa trưa và những vách đá sắc nhọn đâm thẳng lên nền trời xám xịt. Đứa con nhỏ khát sữa khóc thét lên trong tuyệt vọng. Người vợ hiền nhìn ra biển rộng mênh mông, đôi mắt đẫm nước, không biết ngày mai sẽ sống ra sao. An Tiêm cắn chặt môi đến rơm rớm máu. Chàng biết mình không thể gục ngã.
Nắm chặt chuôi thanh gươm cùn, chàng hì hục bổ vào thân cây dại trên vách đá để dựng một túp lều nhỏ cản gió. Chàng đào bới dưới những khe đá sâu nhất để tìm từng giọt nước ngọt rỉ ra. Ngày qua ngày, chàng lặn lội dưới những gành đá sắc nhọn, mò mẫm bắt từng con ốc, nhặt từng bụi rong biển đắng ngắt để duy trì sự sống lây lắt cho vợ con. Lòng tự trọng của một con người bộc trực đã biến thành ý chí sinh tồn mãnh liệt nhất. Nhưng thiên nhiên hoang dã không phải lúc nào cũng nhân từ. Bước sang tháng thứ 3, mùa mưa bão ập đến liên miên. Sóng biển dâng cao đánh cuộn vào tận bãi cát, không thể ra bờ đá bắt ốc hay hái rong. Nguồn thức ăn hoàn toàn cạn kiệt. Cả gia đình nằm lả đi trong túp lều dưới rách nát, rung bần bật dưới gió bão. Đứa con nhỏ lịm dần đi vì đói khát. An Tiêm ôm lấy vợ con, nhìn bầu trời đen kịt, lòng dạ thắt lại đau đớn. Chàng tự hỏi, liệu câu nói khẳng khái ngày nào cuối cùng lại là bản án giết chết chính những người chàng yêu thương nhất. Và đúng lúc cái đói và sự chết chóc chuẩn bị nuốt chửng túp lều nhỏ ấy, một tiếng đập cánh xé gió vang lên giữa hoang đảo. Từ phía chân trời xa xăm, một đàn chim mòng biển bay ngang qua. Một hạt giống màu đen tuyền từ mỏ chim rơi xuống bãi cát trắng. An Tiêm run rẩy bước tới nhặt hạt giống lên. Chàng suy nghĩ, loài chim khôn ngoan không bao giờ ăn thứ có độc. Thứ hạt này có thể là cứu tinh do trời ban. Chàng cẩn thận dùng tay bới một hố cát nhỏ, gieo hạt giống bí ẩn ấy xuống, lấp đất lại. Mỗi ngày, chàng chắt chiu từng vạt nứt ngọt ít ỏi cuối cùng từ khe đá để tưới cho nó. Chàng không biết đó là cây gì, nhưng đó là mầm sống duy nhất chàng có. Kỳ tích đã xuất hiện từ lòng đất cằn cỗi, hạt giống nảy mầm nhanh như thổi. Những chiếc lá xanh mướt vươn lên đón nắng, dây leo vươn dài, bò trườn mạnh mẽ trên mặt cát nóng rát, trổ ra những bông hoa vàng rực rỡ, bừng sáng cả một góc đảo. Chẳng bao lâu sau, cây bắt đầu kết quả. Những quả tròn xoe lớn nhanh như thổi, to bằng đầu người, vỏ ngoài màu xanh thẫm, bóng bẩy, nổi bật những đường gân đen khỏe khoắn vằn vện rất đẹp mắt. Một buổi trưa hè, đổ lửa, An Tiêm quyết định dùng gươm bổ thử một quả đã chín. Khi lưỡi gươm vừa chạm vào, tiếng nứt giòn tan vang lên. Bên trong, ruột dưa lộ ra với một màu đỏ tươi rực rỡ như máu, điểm xuyết những hạt đen tuyền lấp lánh. Chàng đưa lên miệng cắn một miếng. Dòng nước ngọt lịm, thanh mát lạnh buốt lan tỏa khắp cơ thể. Ngay lập tức xua tan đi cái nóng rát và cơn khát cháy cổ của hoang đảo. Chàng vui mừng khôn xiết, gọi vợ con ra cùng thưởng thức. Quả lạ ấy không chỉ giải khát, mà còn làm no bụng, mang lại sức lực dồi dào. Quả lạ ấy đã cứu sống gia đình chàng từ cõi chết. An Tiêm âu yếm gọi nó là quả dưa hấu. Không dừng lại ở đó, chàng tiếp tục nhân giống hạt dưa. Chàng lấy gươm vạt những sườn đồi, cào bằng những bãi cát lởm chởm đá để làm luống. Vợ chàng cùng phụ giúp gánh nước, nhổ cỏ. Từ một dây dưa nhỏ bé ban đầu, chỉ sau vài mùa trăng, bãi cát hoang vu ngày nào đã biến thành một đồn điền xanh mướt đầy sức sống. Quả nằm la liệt trên mặt đất, dưa thu hoạch ngày một nhiều, ăn không xuể. Nhưng lúc này, một bài toán lớn hơn được đặt ra. Gia đình chàng có dưa để ăn, có nước để uống, nhưng họ cần gạo, cần quần áo, cần công cụ để chống chọi với mùa đông giá rét. An Tiêm nhìn ra mặt biển bao la và nảy ra một ý định táo bạo. Chàng dùng thanh gươm, cẩn thận khắc tên mình và gia đình lên vỏ của những quả dưa to nhất, đẹp nhất, rồi ném chúng xuống biển để mặc cho từng đợt sóng cuốn đi về phương xa. Chàng hy vọng những quả dưa sẽ mang theo thông điệp về sự sống của mình đến được với thế giới bên ngoài. Và sự kiên trì của chàng đã được đền đáp. Một buổi sáng mù sương, một chiếc thuyền buôn khổng lồ với cánh buồm nhuộm nâu đỏ lù lù xuất hiện ngoài khơi. Đó là một thương thuyền ngoại quốc bị lạc đường và cạn kiệt nước ngọt. Những thủy thủ kiệt sức nhìn thấy hòn đảo bèn cho thuyền cập bờ để tìm nước. Thứ họ phát hiện không phải là những dòng suối, mà là những quả dưa xanh bóng nằm phơi mình trên bãi cát. An Tiêm đón tiếp họ, bổ những quả dưa mọng nước thiết đái những người khách đường xa. Những vị thương nhân nếm thử thứ quả đỏ ao, ngọt mát thì vô cùng kinh ngạc. Trái cây kỳ diệu này không chỉ xua tan cơn khát,
mà còn bảo quản được rất lâu trên các chuyến hải trình dài ngày. Họ lập tức ngỏ ý muốn đổi hàng hóa trên thuyền lấy số lượng lớn dưa hấu của chàng. Thế là một cuộc trao đổi lịch sử diễn ra trên hoang đảo. Mai An Tiêm đổi dưa lấy những bao gạo trắng ngần, lấy lụa là gấm vóc, lấy cuốc sẻng, dựa sắt và các loại hạt giống hoa màu khác. Những vị thương nhân rời đi với những khoang thuyền đầy ắp dưa hấu và mang theo lời đồn đại về một hòn đảo kỳ lạ do một người đàn ông Việt Nam cai quản, nơi sản sinh ra thứ trái cây thần dược của phương Nam. Lời đồn vang xa, những cánh buồm ngày càng xuất hiện nhiều hơn trước bãi cát Nga Sơn. Hòn đảo hoang vu ngày nào chẳng mấy chốc trở thành một trạm dừng chân, một bến cảng giao thương sầm uất cho các tàu buôn. Gia đình Mai An Tiêm dựng lại nhà cửa khang trang bằng gỗ tốt, vợ chàng mặc lụa là, con chàng được ăn cơm trắng, nhà cửa đầy đủ nông cụ không thiếu thứ gì. Bằng chính đôi bàn tay từng bị coi thường, chàng đã xây dựng nên một cơ nghiệp rực rỡ giữa trùng khơi bao la. Và rồi, tiếng đồn về một hòn đảo phương Nam vô cùng giàu có, sản sinh ra một loại trái cây, vỏ xanh ruột đỏ, ngon tuyệt đỉnh, lan đến tận kinh đô, Phong Châu. Vua Hùng đang ngồi trên ngai vàng nghe các quan đại thần bẩm báo về loại quả lạ. Vua tỏ biểu, sai người mang thứ trái cây ấy đến dâng lên. Khi cầm miếng dưa đỏ tươi ăn thử, nhà vua tấm tắc khen ngợi hương vị thanh mát hiếm có trên đời. Nhưng nụ cười của nhà vua bỗng tắt ngấm, nét mặt giật mình sững sờ khi nhìn thấy dòng chữ quen thuộc được khắc sắc nét trên lớp vỏ xanh. Mai An Tiêm. Nhà vua chấn động, ký ức về đêm tiệc năm xưa dội về. Vua chợt nhận ra, người con nuôi bồng trực của mình không hề chết gục trên đảo hoang như lời nguyền rủa của chính ngài. Trái lại, bằng hai bàn tay trắng cùng nghị lực phi thường, cậu ấy đã sống sót, đã làm giàu và tạo ra một thứ trái cây vô giá, cống hiến lại cho đời. Sự ân hận xấu hổ và niềm tự hào mãnh liệt dâng trào trong lòng vua Hùng. Nhà vua gạt phăng mọi lời can ngăn của những kẻ xu nịnh, lập tức ban lệnh ân xá. Những chiếc thuyền rồng lớn nhất, trang hoàng lộng lẫy nhất được phái đi, rẽ sóng ra tận đảo Nga Sơn, cúi đầu đón cả gia đình Mai An Tiêm cùng những hạt giống dưa hấu quý giá về lại kinh thành. Ngày Mai An Tiêm bước chân lên bến Phong Châu, không còn là một tù nhân rách rưới mà là một người đàn ông vững chãi, da đen sạm gió sương, nhưng ánh mắt sáng ngời đầy kiêu hãnh. Toàn thể bá quan văn võ, những kẻ năm xưa từng hắt hủi chàng, nay phải cúi đầu phục sát đất. Của biếu là của lo, của cho là của nợ. Câu nói khẳng khái ấy năm xưa đã suýt đẩy chàng vào chỗ chết, nhưng chính những giọt mồ hôi trên cát trắng và ý chí không chịu khuất phục số phận đã chứng minh chàng nói đúng. Dù ở hoàn cảnh nghiệt ngã đến đâu, thứ do chính tay ta làm ra bằng mồ hôi và nước mắt mới mãi mãi thuộc về ta, và không một quyền lực nào có thể tước đoạt được.